đừng để yêu thương kia giờ là nỗi đau. Giờ đây tình yêu đôi ta là như thế sao, chẳng quay trở lại là chuyện không thể nào. Dành tất cả yêu thương để thương một người, giờ chỉ còn là giấc mơ. Giấc mơ mãi dừng xe giờ đây đã vội tan, chắc em cũng sẽ chẳng về bên anh. Nhưng mà khi nghe ca khúc này thì tự nhiên mình nhớ trong ca khúc của mình quá. Một ca khúc mà mình cũng viết cách đây chắc phải là 8 năm trước. Giờ nơi đây còn lại gì cho chúng ta? Chúng ta đã do mình sẽ như thế mà. Không, thực ra tại vì cái bài ballad mà với cái dòng hòa thanh vậy, nó rất là dễ giống cái đúng phần rồi. Giai điệu, nhưng mà cái quan trọng là cái lời khác. Đúng rồi. Và cái cách mình hát khác và người khác hát thì nó đã là một bài hát khác. Cho nên là, nhưng mà anh hiểu cái cảm giác của em, anh cũng đôi lúc anh nghe một cái bài hát một người ra, ủa sao nó giống như một bài của mình. Đúng rồi. Nhưng mà khi nghe ca khúc này thì tự nhiên mình nhớ trong ca khúc của mình quá. Một ca khúc mà mình cũng viết cách đây chắc phải là 8 năm trước. Giờ nơi đây còn lại gì cho chúng ta? Chúng ta đã do mình sẽ như thế mà.